Naruto sở hữu dàn nhân vật phản diện đa dạng, ngay từ đầu đã khiến người xem mê mẩn và buộc phải theo dõi từng diễn biến. Naruto và các đồng đội của mình phải đối mặt với vô số nhân vật phản diện với tính cách và sức mạnh tuyệt đối, khiến cho những người xung quanh sợ hãi. Mỗi nhân vật phản diện đều có những mục tiêu riêng và những nét riêng trong tính cách của họ. Chào mừng mọi người trở lại với kênh Anh Sinh Viên. Hôm nay chúng ta hãy cùng nhau đi vào video top 6 nhân vật phản diện ấn tượng nhất trong Naruto. 1. Ben, có tên thật là Uzumaki Nagato, là thủ lĩnh của Akatsuki và là một trong những nhân vật phản diện chính trong Naruto. Nagato mơ ước mang lại hòa bình cho thế giới ninja đầy chiến tranh và bạo lực, nên mới cùng với Yahiko và Conan thành lập Akatsuki. Nhưng sau khi Yahiko chết, Nagato trở thành một kẻ cực đoan và tàn ác, quyết định phải khiến thế giới cảm nhận được nỗi đau và lấy bí danh là Ben. Từ một người không thích giết chóc và chiến tranh, trở thành một kẻ có thể giết hàng trăm người cùng một lúc, hoặc giết chính người thầy cũ của mình vì lý tưởng của mình. Một điều nữa khiến Ben trở thành nhân vật khó quên với người xem, đó là sức mạnh khủng khiếp của nhân vật này. Ben có thể một mình đối đầu với tất cả shinobi làng lá và săn phẳng nó. Trước khi đối đầu với Naruto, Nagato chưa bao giờ thua một trận chiến nào, vẫn thúc ép Naruto sử dụng những khả năng mạnh mẽ nhất Naruto có trong tay. Là hậu vệ của tộc Uzumaki, chakra của Nagato có khả năng phục hồi tự nhiên. Nguồn dự trữ chakra thực tế của cậu lớn bất thường, đủ để cậu có thể thực hiện nhiều kỹ năng tiêu tốn chakra khác nhau trong cùng một ngày. Nagato có khả năng cảm nhận rất tốt, có thể xác định chính xác vị trí của người khác ở phần cách xa, thậm chí xuyên qua các kết giới được dựng lên với mục đích là ngăn chặn phát hiện. Kỹ năng sử dụng nhiều loại nhẫn thực của Nagato phần lớn nhờ Rinnegan được cấy ghép từ Madara. Ưu điểm lớn nhất của Rinnegan là nó cho phép Nagato tiếp cận các năng lực của lục đạo, như điều khiển trọng lực của thiên đạo, triệu hồi quái thú của súc sinh đạo, khả năng hấp thụ chakra vô hạn của ngạo vĩ đạo, kiểm soát các linh hồn của nhân gian đạo, vũ khí cơ giới đa dạng của Atula đạo, triệu hồi cộng địa ngục và phục hồi các thân xác khác của địa ngục đạo. Vì những hạn chế của cơ thể mình, Nagato có rất ít cơ hội để sử dụng trực tiếp bất kỳ khả năng nào trong số này. Tuy nhiên, khi có cơ hội, cậu có thể chuyển đổi giữa các đạo khác nhau một cách liền mạch và ngay lập tức. Một nhánh của lục đạo mà Nagato dành riêng cho mình là ngoại đạo. Với tư cách là ngoại đạo, Nagato có thể triệu hồi và điều khiển dị ma thần tượng và sử dụng kỹ thuật luân hồi chuyển sinh để hồi sinh người chết. Với ngoại đạo, Nagato có thể hình thành cái gọi là lục đạo Ben, điều khiển 6 xác chết đại diện cho 6 đạo và chúng có thể chia sẻ tầm nhìn cho nhau. Mặc dù mỗi đạo đều mạnh mẽ, nhưng chúng sẽ mạnh nhất khi được sử dụng cùng nhau. Việc sử dụng đồng thời cả 6 đạo là lý do chính cho sự bất khả chiến bại khét tiếng của Ben. 2. Bộ đôi Zabuza Haku. Hai người họ không sở hữu sức mạnh bá đạo hay tạo hình cổ quái, mà họ lại đem lại ấn tượng cho người xem bởi tầm quan trọng đối với đội 7 và câu chuyện đằng sau quá cảm động. Zabuza và Haku chạm trán đội 7 của Naruto ngay trong nhiệm vụ đầu tiên. Haku được sinh ra ở ngôi làng nhỏ đầy tiếc ở Thị Quốc. Nơi đây, những người sở hữu huyết kế giới hạn bị mọi người sợ hãi và ghét bỏ vì lo ngại sự tồn tại của họ sẽ gây thêm chiến tranh. Haku sở hữu huyết kế giới hạn băng động giống mẹ của mình. Khi cha của Haku phát hiện ra vợ và con mình sở hữu huyết kế giới hạn, ông đã tập hợp một nhóm nhỏ dân làng ra tay giết vợ mình và định giết cả Haku. Haku đành phải phản kháng và giết cả cha mình bằng băng độn. Sau đó, Haku trở thành một đứa trẻ vô gia cư, lục lọi thùng rác để tìm thức ăn thừa, và không lâu sau, cậu gặp Zabuza. Zabuza từng là thành viên của anh Bư Làng Sương Mù. Hắn đã giết Torichi Kumade của làng lá trong một nhiệm vụ trước khi gia nhập Thất Kiếm. Là một cụ ninja cấp cao của làng Sương Mù, Zabuza là một ninja rất mạnh. Đúng như biệt danh của mình, Zabuza sở hữu lượng chakra cực kỳ lớn, có thể nhìn thấy ngay bằng mắt thường khi được giải phóng. Với hình dáng như một con ác quỷ, là một trong thất kiếm, kỹ năng kiếm thuật của hắn là vô cùng tuyệt vời. Với thanh Kubikiri Bucho, tốc độ tương đương với Kakashi và cũng rất giỏi thể thuật. Zabuza có năng khiếu với các thuật về thủy độn, có thể thi triển các thuật thủy độn có sức tàn phá cao trên diện rộng. Hắn rất thành thạo thuật ẩn mình trong sương, bởi nó giúp hắn dễ dàng ám sát thầm lặng. Bằng cách phủ kín một khu vực với lượng sương mù dày đặc mà chẳng cần cạnh nguồn nước, Zabuza có thể khống chế tầm nhìn của đối phương, khiến họ càng khó trong việc phòng thủ trước hắn. Ban đầu anh chỉ xem Haku là công cụ và sẽ vứt bỏ sau khi hết giá trị, nhưng dần dần Zabuza ngày càng quan tâm đến Haku và không còn coi cậu là một công cụ nữa. Nhưng bản thân anh không hề nhận ra. Trong trận chiến với đội 7, Haku đã mất mạng, nhưng vô cùng mãn nguyện vì sự có ích của mình cho Zabuza. Zabuza chỉ cười, nhưng thật ra sâu thẳm bên trong anh vô cùng đau khổ. Trong những giây phút cuối cùng, Zabuza nhận ra anh thật sự quan tâm tới Haku đến mức nào.
Anh đã hy sinh mạng sống của mình để giết Gato với mong muốn có thể đi cùng Haku ở thế giới bên kia. Điều này đã lấy đi nước mắt của không ít độc giả khi một kẻ nổi tiếng tàn ác và máu lạnh như Zamuza lại gớt nước mắt vì người khác. Trận chiến với hai người đã giúp đội 7 trưởng thành hơn và giúp Naruto tìm ra nhẫn đạo của mình, thứ mà Naruto theo đuổi trong suốt bộ truyện. 3. Orochimaru. Hắn là một trong những nhân vật phản diện ấn tượng bậc nhất của bộ truyện, là nhân vật có nhiều đất diễn và có thể xem là có ảnh hưởng nhất đến diễn biến trong tuyến nhân vật phản diện. Orochimaru mồ côi từ nhỏ trở thành học trò của Hiruzen và sau này là một trong Sannin huyền thoại cùng với Jiraiya và Tsunade. Orochimaru được truyền cảm hứng từ một con rắn trắng ở gần mộ của cha mẹ, tượng trưng cho vận may và sự tái sinh. Từ đó, Orochimaru luôn khao khát sự bất tử, cực kỳ thích làm những thí nghiệm trên cơ thể người. Hắn luôn làm cho độc giả bất ngờ bởi kiến thức, sự thông minh, xảo trá của mình và sự phức tạp trong nội tâm, khiến độc giả khó mà đoán được hắn suy nghĩ gì và làm gì tiếp theo. Dường như mọi chuyện hắn làm đều có tính toán từ trước và rất ít khi thất bại. Không chỉ vậy, hắn còn là một ninja cực kỳ mạnh. Tài năng của hắn được cả giới nhẫn giả biết đến và e sợ, tới mức Akatsuki coi hắn như một mối đe dọa cần phải loại trừ. Trong quá trình tìm kiếm bí quyết trường sinh, Orochimaru đã nhiều lần tự biến đổi cơ thể mình và có được sức mạnh của Bạch Xà. Với nó, hắn có thể phục hồi và tái sinh trước mọi loại thương tật, thường là qua những cách liên quan đến rắn. Hắn tinh thông nhẫn thuật hơn bất cứ ninja nào, có thể sử dụng tất cả các hệ chất ra tự nhiên và âm dương độn, nên hắn có thể sử dụng đa dạng nhiều kiểu nhẫn thuật khác nhau. Orochimaru hiếm khi sử dụng thể thuật trong chiến đấu dù hắn rất giỏi, sử dụng thành thạo thanh kiếm Kusanori để đấu ngang hàng với Hiruzen. Hắn cũng rất thành thạo thuật triệu hồi, tiêu biểu như triệu hồi hàng loạt các thanh kiếm, các loài rắn, cấm thuật ế thổ chuyển sinh. Ngoài ra, Orochimaru còn gây ấn tượng mạnh với tạo hình ghê gợn, những nhẫn thuật liên quan đến rắn và sự kinh tởm khi hắn thường gắn liền với dịch nhầy khi xuất hiện hoặc tái sinh. 4. Uchiha Obito là một trong 3 đệ tử của Hokage đệ tứ Namikaze Minato, là một tộc nhân của Uchiha và sở hữu tế bào của Bạch Zetsu nên có trữ lượng chất ra rất lớn, có thể sử dụng tất cả 5 thuộc tính tự nhiên và âm dương độn, sử dụng được cả mộc độn nhờ tế bào của Bạch Zetsu. Obito cũng rất giỏi thể thuật, tốc độ và phản xạ cực tốt, đồng thời sử dụng thành thạo nhiều loại vũ khí khác nhau. Sở hữu Sharingan có thể thi triển các kỹ thuật cơ bản của nó và sau này nâng cấp lên Mangekyo Sharingan, có thể sử dụng Kamui, di chuyển toàn bộ hoặc một phần cơ thể của bản thân vào trong chiều không gian Kamui hoặc di chuyển người khác vào đó. Sau khi trở thành Jinchuriki của thập vĩ, sức mạnh của Obito vượt xa cả Hashirama, chiến đấu với 3 Hokage một cách dễ dàng, áp đảo Naruto và Sasuke nhiều lần và có khả năng tiêu diệt toàn bộ lực lượng shinobi đồng minh. Sức phát điểm của anh khá tương đồng với Naruto. Khi Obito lớn lên mà không biết cha mẹ mình là ai, cảm thấy cô đơn trên thế giới, Obito mơ ước trở thành Hokage để người dân trong làng thừa nhận sự tồn tại của anh. Anh đăng ký vào học viện, nơi anh muốn cạnh tranh với Kakashi, người có tài năng thiên bẩm và sự nổi tiếng, khiến anh cảm thấy ghen tị, giống như Naruto với Sasuke. Sau khi tốt nghiệp, Obito được xếp vào đội Minato với Kakashi và Rin, người mà anh yêu. Obito rất tốt bụng, thường hay giúp đỡ mọi người, đặc biệt là người lớn tuổi. Anh thường đặt lợi ích của mọi người lên trên mình. Điển hình là anh đã sẵn sàng hy sinh để cứu Kakashi. Kết hợp của yếu tố này với trái tim và sự lạc quan vốn có đã khiến Obito dễ dàng bị Madara lợi dụng. Khi chứng kiến cái chết của Rin dưới tay của Kakashi, anh đã dần chìm vào bóng tối, toàn tâm toàn ý thực hiện kế hoạch Nguyệt Nhãn. Từ đây, anh trở thành con rối cho Madara. Đến sau cùng, anh đã thức tỉnh và chọn đứng về phía Naruto, sẵn sàng hy sinh để bảo vệ họ. Nếu như không có những biến cố, thì có lẽ Obito đã phát triển được giống Naruto và có thể đã trở thành Hokage. 5. Uchiha Madara. Madara là một trong 2 người đặt nền móng thành lập nên làng lá. Cũng chính ông là người đã đặt tên làng lá cho làng. Madara được mô tả là một nhân vật luôn có tư tưởng thù địch và xâm lăng, là người đầy tham vọng khi ông muốn gia tộc của mình đứng trên tất cả. Tất cả đường đi nước bước của Madara trong bộ truyện đã được ông lên kế hoạch từ rất lâu. Từ việc sử dụng Izanagi để thoát chết trong trận chiến tay đôi với Hashirama, chuẩn bị trước tất cả các bước cho kế hoạch Nguyệt Nhãn, cấy Rinnegan vào Nagato để cậu có thể sử dụng luân hồi chuyển sinh hồi sinh ông sau này, biến Obito thành người thay thế mình thúc đẩy kế hoạch và hướng dẫn Nagato đi theo nó. Madara được Kabuto chuyển sinh bằng uế thổ chuyển sinh trong đại chiến ninja lần thứ 4 trước khi được hồi sinh. Tại đây, độc giả lại thêm ấn tượng khi thấy được sức mạnh của Madara là khủng bố như thế nào, có thể nói là tiệm cận thần thánh, đứng trên tất cả. Ngay cả theo tiêu chuẩn của tộc Uchiha, Madara bẩm sinh đã có chất ra rất mạnh, mà theo Tobirama và Cửu Vĩ miêu tả là nó cực kỳ ghê tởm và độc ác.
Một phần lý do là bởi Madara đã kế thừa chakra của Indra. Ông cũng rất giỏi điều khiển chakra, có thể thực hiện các thuật phức tạp chỉ bằng thủ ấn một tay, còn có thể nhanh chóng hấp thụ và đồng hóa chakra tiên nhân với chakra của mình để đi vào trạng thái tiên nhân thông qua gương mặt của Hashirama ở trước ngực. Mặc dù trước đó chưa từng học qua thuật này, ông ta còn chia đều chakra cho 25 một phân thân của mình, mỗi phân thân đều đủ khả năng để đấu lại với ngũ đại Kage. Madara cực kỳ thành thạo thể thuật. Trong cuộc đối đầu với sư đồng 4, ông đã đánh bại hàng trăm đối thủ bằng thể thuật. Khi bản thân cũng đi vào trạng thái tiên nhân, ông có thể đẩy lùi cả 9 vị thú và né được phi lôi thần chạm chỉ bằng cảm giác. Madara tinh thông rất nhiều nhẫn thuật khác nhau. Vũ khí chính của ông là chiếc quạt ba tiêu, có thể dùng để phòng thủ, hay thổi lệch hướng các đòn tấn công, hay tấn công như một cái chùy. Madara có thể dùng cả 5 hệ chakra tự nhiên, cũng như âm dương độn. Là một thành viên của gia tộc Uchiha, Madara đặc biệt có thiên phú về hỏa độn, có thể tạo ra một bức tường lửa khổng lồ mà phải cần đến rất nhiều ninja thủy độn mới có thể dập tắt. Sau khi được cấy ghép DNA của Hashirama, Madara có thể sử dụng mộc độn với uy lực gần như là ngang bằng với Hashirama. Madara thức tỉnh Sharingan từ khi còn nhỏ. Madara và em trai Uzuna là một trong những shinobi đầu tiên biết cách thức tỉnh Mangekyo Sharingan. Sau khi có được Mangekyo Sharingan vĩnh cửu, Madara có thể triệu hồi dạng toàn chân thể của Susanoo. Sau nhiều năm cấy DNA của Hashirama vào cơ thể mình và vô tình trộn chakra của Indra và Asura lại với nhau, Sharingan của Madara đã tiến hóa thành Rinnegan. Với Rinnegan, ông có thể dùng mọi khả năng của lục đạo. Khi trở thành Jinchuriki của thập vĩ và có trong tay cả hai Rinnegan, Madara đã tiếp cận mặt trăng và thức tỉnh Rinnen Sharingan trên trán, cho phép ông ta phản chiếu mắt mình lên mặt trăng, thi triển nguyệt độc vô hạn và nhốt tất cả mọi người ngoại trừ chính mình vào trong ảo thuật. 6. Hắc-Zetsu. Hắc-Zetsu ban đầu chỉ được thấy là một phần của Zetsu trong tổ chức Akatsuki, nói chung nhìn khá vô hại. Nhưng về cuối bộ truyện, chúng ta đều cảm thấy bất ngờ khi hắn là người đã thao túng gần như mọi sự kiện lớn trong lịch sử của giới nhận giả. Hắn được tạo ra từ ý chí của Kaguya ngay trước khi bà bị phong ấn. Kể từ đó, hắn đã bắt đầu kế hoạch hồi sinh mẹ của mình, từ việc thao túng Indra, con trai của lục đạo chân nhân, thay đổi nội dung trên tấm đá tổ của tộc Uchiha nhằm để thao túng các tông nhân Uchiha, trong đó có Madara hướng về kế hoạch Nguyệt Nhãn. Hắn cũng ẩn mình bên trong cơ thể của Madara, khiến ông tưởng rằng đã tạo ra hắn từ ý chí của mình và cả Bạch Zetsu. Đến khi Madara gần như thành công với kế hoạch Nguyệt Nhãn, Hắc Zetsu đã đâm sau lưng ông và khiến Madara nhận ra ông chỉ là một con rối không khác gì Obito. Sau đó kế hoạch hồi sinh Kaguya của hắn đã hoàn thành. Có thể các bạn thắc mắc tại sao không có Uchiha Itachi, thì mình xin trả lời rằng đối với mình, Itachi là anh hùng, là phe chính diện không phải phản diện. Nếu như mọi người thấy hay thì đừng quên để lại cho mình một like, một lượt đăng ký kênh để kênh phát triển hơn nữa. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Hẹn gặp lại mọi người ở những video lần sau. Bye bye.